Các người dân của chúng tôi rất hiệu quả, đôi khi cãi nhau vào mùa cưới và khi nguồn lương thực về chậm trễ, nhưng sau đó tất cả đều lại đàng hoàng. Cuộc sống của chúng tôi rất an nhàn, không phải cực khổ khi mang từ không sơn cùng góc hoặc tầm lại hiện tại. Nguồn lương thực của chúng tôi rất dồi dào, để chỉ nhân dân rất dễ dàng. Ở đây chúng tôi không có game 4 giờ xong chiều. rất hiệu quả, đôi khi cũng có những sự bất ngờ. Và khi nguồn lương thực về chậm trễ, đánh nhau, cãi nhau trong cuộc cưới và khi nguồn lương thực về chậm trễ, nhưng sau đó tất cả đều lại đàng hoàng và chắc chắn. Nhưng chúng tôi phải vững mạnh chiến đấu những căn bệnh tật của chính bản thân mình. Sống ít nhà nhớ lời các vị thiên trên trần gian, cha của chúng tôi sẽ là những bảo vệ quý giá và có ý nghĩa. Ơi, chị bán đồ Thảo. Ghé ơi, 4 rưỡi này nè. Với 18.000 người dân khỏe mạnh sung sức. Tôi tin rằng công việc của chúng tôi mà quý vị đang đến, chúng tôi mang đến đây là sắc có những đồ và trời ơi, chúng tôi rất hiệu quả. Đôi khi cũng có giải xích bất nhỏ, đánh nhau, cãi nhau trong sự lương thực về chậm trễ, nhưng sau đó tất cả ba mày cháu nhảy xuống á, ba cháu nữa. các thành viên trai gái Đáp nhanh lắm á. cùng với 15.000 ngư dân khỏe mạnh sung sức. Chương trình Cái số này nó đang chở mồi đấy nè. bệnh nhân nằm sát
khi nào